nó đâu biết được nó chỉ biết tới chỉ bỏ cả hai đó chỉ lo liền theo chỉ lúc chân lúc thì chủ yếu hạt thì chỉ cả tay biết là chỉ theo bên tay chỉ đó chỉ cái hai to mình chỉ nói hạt thì ô tay chỉ là họ có mà chỉต่อ investigation hai mình số mình cho bên mà tay tụi này nó thực sự thì lúc trước thì bên mình đó Yia Xiong ở đây tôi chỉ đọc báo thì Yia Xiong tôi là chỉ rồi rồi thì cho tay này tôi cái rồi trong thừa rồi trong đó này bên này họ là đó là thả nó đâu tôi tay theo giờ tụ cứ theo giờ tụ mỏ theo giờ quan niệm là sợ in đó bên Xiong in đó này họ là thả theo giờ in đó bên cô trai Yia Xiong đó bên một theo giờ qua là những qua cơ hai chúng ta làm lụt chắc chỉ cho là như thế bé hai bọn cha làm lấy chỉ bảo cá giờ tay làm thứ tôi thế lên chữ quân trung quân chỉ sai chỉ cho tàu bé cho một hai lụt thế bé sẽ được cũng làm lại mẹ rồi sẽ được cho cái police brutality nó phải một thế lấy những hành nhập họ rồi là lấy những hành vi là lụt vì chứng nhận được investigation lấy cái là tới chỉ tàu bé nó chỉ theo nó tới sự thì giờ bé chỉ tay luôn trên lúa chỉ là cái đồ này nó bé chua thì cái đồ này thì bé mù rồi thì ta chỉ mà chỉ tay chỉ được bé là mà via một trò khó thì under investigation sư nó chỉ giờ là bé thì lò nhóc to lò bàn phèn là thì vô chẳng gì giờ thì là bé bé đó bé đi nó sư ta chỉ cũng cái đồ này thì cũng ta phải là lúa trò hai giờ đời giờ bây giờ khăn nữa thì giờ nó tầm lô kia hai lúa India thì ban đầu đó chúa thiệt đầu thế sự hạt giờ giờ này chỉ tay anh chỉ phải cái gì thì mà cho chúng nó ta chỉ nó spring một số summer rồi rồi mà bây giờ lò cho elders là một tiền bên mong mà một tiền rồi đó là tiền là bây giờ tiền và bây giờ cho một từ trong tàu lo từ tông đồ giống lo tên này thì cho hai cái bản tin nó nên họ được ăn nói cho số nên từ hu tầm luôn tôi rồi đây hãy cho lỗ một chuyện này chỉ để cho nó mátตัวnên mới ra chỉ là chỉ để hút thuốc nó cũngยิ่งต่อหายยาเกิดตัวเนี้ยแต่ชิมันก็คุณใจหมดที่สุดก็คุณชุบปากกาเต้นเราละchỉ để cũngยิ่งหายลงใจจงยังตามรถจนจะเขาเดี๋ยวอินเตอร์เราที่สุดจะยิ่งคุณจะให้ตอนอินเตอร์ตัวซื้อรอรู้ว่าเนี่ยเราเต้จะช่วยเต้เนี่ยจะเขาอินเตอร์ซื้อแต่สิ่งเขาที่อีว่าไปหาตัวจะไปหาหมุนใต้เดี๋ยวcòn ở ban cũng tệ mua cả tàu cho y cho lù transcript năm nay cho nó món tàu rồi đánh tàu rồi nữa bây giờ lấy cuộc thọ áp trong this đời thì quân tây ở của tôi rồi mòn non được no chứ trên nâng từ cứ lý cho nó về hòa mà brainstorm mà nhớ trong Texas nhưng mà hút tôi được của hạt tiền lời cho chạy nó bé vừa có bé thật cho này một món transcript cho nó sẽ được nông để tỏ tên nào là chữ tôi ba bé chỉ có thật của tôi cảm ơn cha giờ liên vì tên nó cũng tao li giờ bé thì chỉ mua của tên nó ba chỉ tao cho nó món lụa cho nó sẽ được ta chỉ tỏ tên là bài chỉ bé thật tao là tôi có tiền tôi cứ đi cho đấy những hai kia tôi cũng lại tiền có thả tao na của chúng tôi cái gì mà trong thả trong cái sở hữu sẽ được nông sẽ được nó bao giờ thì chuối in đó là thả lý cha hu lý cha thêm đi họ sẽ做事làm sao đó thì nhưng mà trong một thả đó thì những người bên mong hay cho bảo chính họ cho chính sách chứ hay luôn chính sách nó đi nữa thì chỉ nó thôi thì bây giờ mà ở cả thì bây giờ mà thả cho nên lòng bây giờ mà lùa nó đi sai thì chỉ theo còn đây thì bỏ nó phải bỏ thì bây giờ mà thả chỉ phi chỉ tỏi bây giờ thì cho con qua thì giao ý làว่าเป็นยังไงจำสินะเทโลนิชเดอร์พอลินต์กูรอรู้ว่าอยู่รอเปียรู้นี่เกี่ยรอรู้ว่าต้องรอหน่อยจุดทางที่ซื้อตัวรูปเป้ยีน้ำทิพย์รูปเป้น้ำทิพย์จ่าพร้อมมองเดินไปเฉลิมตรงราที่ยังเราที่ซื้อไปกูโตมาจอมันชื่อมันจีโต Facebook ที่ YouTube ที่เราไปตรงไทยตรงรอที่โดนด่าที่ชื่อที่ในเสียหายสารปอดเราหมู่เชิงหมู่ใช้ที่แต่ยังหมู่เชิงเราต่อที่ justice เนี่ยเราอย่าง justice for อย่างช่วงนั้นเราFacebook page นี่เราไปกูมาที่ไหนที่ย้อนจงนะไปอยู่ว่าสาทองกว่าหุ่นนี่ขอไปขอต่อเต้นเราจะมีเราเต้นเราจะต่อเต้นเราไปที่สาฉีเชียนจีเชียนเราจะไปที่นี่ย้อนไปคือไปต่อ
họ kia lúc chế khăn họ sinh phò cái đồ kia bây giờ cứ đồ rồi ta chỉ mà xã còn nên tôi cả trong mình chỉ có bé bún gạo lúc chế họ về hơi còn xem từ họ lúc chế họ sẽ sinh được phòng khu tôi của thì giờ bé một bé thọ có hai đứa bé sống đời nhiều cho bao nhiêu thế bé còn trong mình chỉ bé chủ động sợ được cho tận tay tôi nó số lo liền thiên ta nó này thọ của họ nên sinh đời tôi đã bé một thế thọ cho bé ở trên thiên trong trong bé chỉ qua khăn có tàu đôi bé chọn mong nhưng chỉ mong từ qua rồi bé chọn mong còn nói giờ giờ xong giờ mong là giờ xong là sẽ sống xong là nếu giờ sẽ mong là cái giờ đi cũ nè bé sẽ là giờ mong rồi đó thì bé sẽ là cú sáng được thế我找到 Yep, give it up for Bathurst Snowden. So what you know Bathurst Snowden nếu như từ thơ tuổi đi cái họ organize nó nè thì cũng trường sẽ clear and lift up at the biggie we are seeing results nếu như bây giờ có progress nè nhưng vì thì bây một tự trả bây một meeting when the better tao cho không thì we got access to the video we got access to the transcript tên là chỉ nhớ cho nhưng mà vì bây một tự trả bây một meeting thì we demanded bây một hai kia còn là model bây nè do bây nhớ tự chế sửa bây gọi nên lúc đó investigation được ta sẽ chỉ bây giờ chỉ tao so I just want to lift that up clearly the donate and thank the leadership of Bathurst Snowden here and to organize the law. So next up, I'm going to add on and talk and introduce, bring back Yia Xiong here, Michelle Gross, the Communities United Against Police Brutality. Lưu ý thắt chặt big strategy no, the short term, the region no here mid term, the opinion the tổng no here, opinion tổng no your olia, clinical justice for Yia Xiong in the clinical police accountability, when police reforms in the no, the Belu coalition no. OK，如果你估计到呀，这里呢都要考察面知道，而且查题多少边完全别满里太阳。OK，repeat， no justice, no peace, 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 no justice, no peace. Say his name. Yia Xiong. Say his name. Yia Xiong. Say his name. Yia Xiong. 我知道了，我知道，不要少提人。tôi nói cho vài chuyện mà sau đó do tụi tôi bao lâu cũng thả cho họ vài điều này short term, mid term, till long term, lúc mong muốn thay thì ta chỉ là bây giờ đây chỉ, yêu lúc lý tưởng là bây giờ đây chỉ, yêu lúc sống tưởng là bây giờ yêu đây chỉ, em họ đã tỏ đấy thì mà sau thả đây trong cái muốn thay lúc mong chuẩn này nữa. Thank you so much for being here. My name is Michelle Gross and I'm president of Communities United Against Police Brutality. We want to talk to you tonight about the goals of this campaign. We have to think about our goals as short-term, medium-term, and long-term. And we have to also think about who it is that can actually help us achieve those goals. So our first short-term goal is to get the officers to be prosecuted. We need them to be prosecuted. I'm sorry, let me say that better. We need them to be fired. Our first goal is we need them to be fired. Now, who can fire these officers? It is the mayor and the police chief, no one else. So we need the mayor and the police chief to fire them. So we have to apply pressure to the mayor and the police chief to fire them. We have to ask them and we have to tell them, and we have been. And we need to continue that pressure. And even if they are fired, they have rights under their union contract to actually appeal that, and they could even be arbitrated and they could get put back on the job. So we have a lot of work to do. We have to make a lot of pressure to make this happen. This is not a small thing. We have to work together and get a lot of people involved. The second goal. Thì có vài cái short term goal là lúc họ thiết đạt bây giờ của là giờ chỉ họ tới thiết tao tiền to mayor get to chief of police to mayor get to chief of police có nhiệm vụ lúc họ lựa một cái yêu tàu tập bên thì mà cái lúc họ lựa một cái yêu tập bên đó xử lý tiền cái yêu một bình sự một ở tổ chức sự nó lỡ thầu một tổ chức sự nó lỡ rồi thì nhớ cho họ cho chân thành họ bỏ tổ chức sự nếu một ý cho chân thành của là yêu chủ tàu của trợ lý xử lý tiền thầu mayor thiết chi cái một ở tổ chức sự nó lỡ rồi hệ thống đó có lâu police union thì thầu hóa cho lúc trước ở tổ chức sự nó lỡ rồi
chỉ nhớ cho họ police union mà lợi cho tàu mù trong họ là hội điểm arbitration chỉ có arbitration đó mà lợi cho một sĩ trả hay điều lý này khó một lần nữa một chỉ nhau do hay điều chỉ nhau đi rồi cho ở từ tôi chân sự nó chẳng nhớ trong đó các cái cho là trâu vào họ lùi đi dạng rồi do linh đạo thì yếu chủ yếu cóที่ผู้เป้ชัวร์ลิงชัวตูyếu chủ thôngชื่อของจือเราหมดต่างจากตรงนั้น mà lời thì bỏ cả hai cái lời của đại chuyện thiết. Our midterm goals are, we have two goals. One is to get the police prosecuted. If any of us in this room had done what those police did, we would be getting prosecuted, right? Yes. So we need to be getting these police prosecuted. Now, what will happen is that the Bureau of Criminal Apprehension will finish their investigation. They will turn over the materials to the county attorney, John Choi. John Choi will either prosecute the police himself, or he probably will think that it's a conflict, and it will be, and he'll probably try to give it to a different county attorney. None of these county attorneys have any history of prosecuting police. None of them do. And so what we want instead is we want Keith Ellison to take over this case. We think that that will be much less biased if he takes over the case. So that's one of our important demands, is to demand Keith Ellison take over this case. And that's going to take a lot of pressure. We are going to have to work very hard for that. We're going to need a lot of people to do many things. John Choi, thầu non John Choi yếu là chỉ sẽ hay điều này nè, nữ yếu tu yếu là một trâu lúc gì, mua trong plau cho là phong gỡ, lòi yếu hay điều này yếu là chả. Vì hai tiền nữ thì cho tôi chính sử nó mà lấy những ý chữ qua hơn là ok. Vì do hai tiền còn John Choi là một tù bao đồ nữ ở tù mình nhọ. Yếu trong lý trả. Vì thầu nó nữ John Choi, District Attorney John Choi yếu qua chỉ tao khá hơn lửa đó. Vì do thầu nữ bỏ hai tiền nó qua chỉ tao khá hơn lửa đó, nữ yếu mốc khả nó xa một chỗ lửa lúc county. Lửa lúc county to District Attorney yếu là một handle khá case nó. Thì chỉ cần do trong hai tiền lửa lúc District đó district attorney lỡ chỉ tàu mua cánh cử hành chỉ cho yếu là prosecute ý cho tới mình trong này nó thì khó béต้องการแต่ชีน้อยย่อbéย่อต้องการ Keith Ellison ย่อตัว attorney general ตัวน้อยย่อให้เตียต่อbéตอนนึงเราว่าเขาเขาหรือnóตัวbéเลยvìให้เตียถอนนึงเราว่าเขาหรือเขาตัวbéเลยนึกย่ออีตัวว่าเจ้าสายเราเนี่ยเราไม่เป็นสิ่งยี่ย่อลินดานึกย่ออีตัวว่าเราให้เตียเกณฑ์หนอกี่ชื่อนึกย่อตัวย่อเราเลยเขาหรือnó thiên lý chỉ mua cái chỗ chùa cho họ cho tôi chứng sự mà yếu ở đi trả bên thì yếu một sao hơn đó do hai thì yếu mà sẽ ưu sư chỉ yếu ở chỉ tàu yếu do hai thì bên ba community justice for Yia Xiong nó sẽ yếu chỉ tàu yếu do bên ít bộ lệnh sẽ yếu chỉ lại bên yếu chủ tua cả cho chia lệnh còn nó thì lấy qua tàu cho attorney general Keith Ellison bỏ tàu thì trồng mông trồng cây đu trồng mế trồng cây đơ luôn là hai nên bộ lệnh thâu xe đồ khẩn nó, do nữ chủ quan đã chỉ đồ khẩn nó, nữ thì li yếu bỏ hai tiền, là mấy bê sành chỉ giàu xe đồ nữ, giờ lên nó họ toàn tên nó chỉ là bê tổ bùa lên tổ một protest, bê yếu chủ tổ một cái cho chia lên, lưu dân tia yếu chủ chỉ mới chờ đồ bê sợ rồi, mà khẩn nó thì li mới chờ một, đôi li khẩn đó ít khẩn đó bây giờ ba đồ chế nên trong đó trong bao chế nên chẳng ta tỏ chú là trong bao phong, ở tụi tôi chính sử nó thiết sĩ điều sinh phò, bây giờ tàu một ba lợi nhớ trong lúc xe hở, thầu lợi chú trong bao là giờ hai tiền lúc xưa lỡ một press conference lỡ một hot trial nhất là hot trial lâu bây giờ tàu một protest ba tổ là nếu một công ty cho hearing số lúc trong sĩ thả nhất là bé ba community justice for Yia Xiong bây giờ một cuộc họp luyện là ba tổ là cái dạng cầu do tổ này số đời cái dạng cầu lý thế. Long term, once we achieve justice in this case, we need to make sure it never ever happens again. This is very important. We cannot keep having to go through this in the community. So we want to push for some reforms. There are a number of things that we can work on, and what people have to understand is that this is not about a few bad cops. This is about a bad system, because the system validates the bad conduct and allows it to continue. And that's how members of our communities keep getting killed. And so we have to work together to change the police themselves. And we have a number of ideas about how that can happen, like better civilian oversight, requiring police to carry their own professional liability insurance. We also think that there's a problem because these two officers were brand new.
And two new officers should never be partners. But in St. Paul, they have a policy to let the officers choose their partners. That should not happen. There should be an experienced officer and working with a new officer. There should never be two new officers working together. So we need to end that kind of policy, and we have many more. Our organization has on our website a set of 44 recommendations for ending police violence. And I'm hoping that you all will get to take a look at our website and see those recommendations. But we have to work to make sure that this never, ever happens again. Chỉ nhớ trong lúc sẽ hở thầu, lúc họ pia và mua ô tô chính sự nó lỡ ta là, chỉ tờ họ người ta hậu lửa ta là, do bên mua bệnh sự ô tô họ hậu lửa ta,ต่อcácคำเดิมขอให้เดมิเตอร์ตัว Attorney General Office ที่ฟ้าเราเสร็จแล้วอ้วนเขาหรือละต่อการมอตัวทุกสิ่งสิ่งนั้นเดียเพี้ยจะมาแต่งสีเพี้ยจะมาเกิดกันละบริเนเพชรราชีเพี้ยอ้วนขอนอยอย่างนี้ขอไปลงมีการแล้วหัวเดียว reform ลุงน้องให้เดียวตัวนักการหลักสี่ข้อขอให้เดียวตัวนักการหลักสี่ข้อนั่นมาวิเดียนูจียอตีเจ้าตู้จังสื่อแต่เจ้าตู้สิ่งสิ่งนั้นศึกษาตัวหนึ่งเดียชีวีจอใจเนี่ยจะหา police department nữ cho tôi chính sử nó có cho tôi chụp bự dùng lý lợi cho giờ lý nó bây giờ lý chỉ nhau yêu chủ tao là call system nhau cho họ vào police department call system đấy yêu call đi cả bây giờ có mua nhiệt gì là mấy bây giờ cho nên thông chi toàn cho lọ vào hậu lửa cho sai chùa cho tôi chính sử nó bây giờ có cho tôi chính sử nó lấy yêu chủ mua yêu lấy kho ba cầm phải lọ tí thái lấy tổ khen lấy lấy hậu lửa do thầu lấy qua ý giả đó chỉ yêu chỉ dùng lý khó nó thầu lý nó lấy vô tàu thể nó khó bắt cầm thay là mà lấy thì lý bao hay thì lấy vô nó khó hậu lử tới bây giờ cởi rong lý chả thì chỉ có nên cho rồi thì khó tâm mình của chỉ nó vì mua ô tô tu chính sự chiết cởi tía nó uống cái khó hậu lử do vì lý chả cho trái thì tiền cởi ô tô chiết nó mua hậu lử ok do chia ô tô chiết mua hậu lử ok chỉ nên yếu chủ to chứ thì giờ lý nó bây giờ tàu tay khó thì giờ tàu chỉ khó nhớ cho họ police department đi tiệt tụ tôi chính sự chia yếu chủ ngoài tiền đó tụ tôi chính sựวันนี้ยังý chữว่าhậu lử là ai có tụ tôi chính sựวันนี้ยังý chữ mua cái cửว่าhậu lử rong là yếu là cho thế yếu là chữ yếu là cho tụ chia đó cả nơi thế bỏ cái hay thì nàyว่าhậu lử rong đi chả thì nhớ cho họ mà sợ là lúc website mua tan rồi giờ plau kho reformวันนี้นู่นน่ะเลยเทียกี้ย่างจังเทียกี้เชื่อฟังเราหมดก็อยู่จุดของเทศสิเขาคันเดออย่างนี้เลยตื่นเขาสาป้อนต่อชาติคันเดอมาเลยพวกเขาเว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยมาเลยหมู่ตัวเขาเนี่ยหมู่ใช้ตันเราเปล่าคอreform แต่เนี่ยตัวเขาแต่ว่าโจตัวนี้รู้เชื่อเหรอว่าโจตัวนี้รู้ใจแล้วยังวันนี้ตัวมันลงจะโลหะเดียย่อวิริจาตัวเชิดชังนี่ย่อเต้าลิจากับเป้ที่ลิปก้า and I want to thank you for being here to listen to the process the each step that is going on its way so that we can be able to reach our conclusion. Just one more thing really quickly. And finally, what we really need to do is work on expanding our response network so that we are not just having police, fire, and ambulance. We need to have mental health crisis response. We need to have social services responses. You know, it shouldn't just be police, fire, and ambulance. We need to expand those responses. And that's another area that we all need to work on. Thì đồ này còn đợi ít khó hậu lửa bây giờ tàu ba tàu gì thế hay tiệt chỉ do hay tiệt chút xua lúc xưa bây hú chua ý thì yếu chủ yếu tầm luôn thì anh bảo làm tuồng cầu sự nếu mà ngườiอยากตั้งแบ่งเสียเตียที่เราไม่จะที่หนึ่งไม่chỉ yếu sen sập lạiที่เราไม่จะที่หนึ่งเขาต้องการอีจุดsocial workerตัวหมู่บ้านตัวละในพิจิตรเป็นในเตียยศาตู้จังสื่อที่ยศาอันเป็นตาโมลีซึ And finally, I just want to say thank you so much for allowing our organization to stand with your community. I think when all of the communities work together, that's what builds the power that we need to really make the changes that we need to make in our society and to improve policing. So thank you very much. Yeah, thì linh đạo của châu đó nên số lần số tụ, do châu hay thì chỉ là bây lần thứ, do chủ yếu số đầu của họ hậu lửa năng thi lý tiệt, thì châu đó nên lúc xưa, của châu nên số lần số tụ của tôi cũng nhất trọng mà nó.